Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 82, sau khi bỏ chạy khỏi sự truy đuổi của lão già Tuyết Vực Quốc, Vương Lâm lại tiếp tục bị hai kẻ mặc áo bào đen xuất hiện chặn đầu. Tới đây, lão tu sĩ Tuyết Vực Quốc gằn giọng quát: "Vương Lâm, lão phu đã nói rồi, hôm nay sẽ là ngày giỗ của ngươi." Đáp lại, Vương Lâm nhìn về phía đám người kia rồi lẩm bẩm nói: "Hai lão quái anh biến kỳ đồng thời ra tay, Vương Mỗ nhất định sẽ ghi nhớ trong lòng." Nghe vậy, nhìn về phía Vương Lâm, hai lão anh biến kỳ kia liền lớn tiếng dọa nạt anh ấy. Đáng tiếc, cho dù là vấn đỉnh có tới thì Vương Lâm cũng chẳng sợ. Bởi vậy mà ngay lập tức, một cuộc võ mồm giữa hai bên cũng liền diễn ra. Sau một hồi, chiếc áo choàng đen của một tên cũng được gỡ bỏ. Sau đó từ trên không trung, thân ảnh của tên lão tổ cự ma tộc cũng liền hiện ra, rồi bay xuống đứng bên cạnh lão già của Tuyết Vực Quốc. Làm xong, bàn tay lão gia hỏa của Tuyết Vực Quốc khẽ động, sau đó ở giữa không trung, một luồng xoáy màu xanh liền thành hình. Ngay lập tức, nó liền hướng về phía Vương Lâm mà phóng tới. Đối diện với nó, Vương Lâm nhanh chóng đem cấm phiên ném ra. Chỉ trong nháy mắt, theo thủ ấn của Vương Lâm kết thành, cấm phiên như một cái màn chắn mạnh mẽ chống đỡ lại từng đạo công kích đang ầm ầm phóng tới. Nhìn Vương Lâm lấy ra pháp bảo chống đỡ, lão gia hỏa người của cự ma tộc thèm thuồng, thế nhưng lão vẫn chưa hành động. Theo ánh mắt nhìn về phía xa, lúc này Vương Lâm rốt cuộc cũng không chống đỡ được nữa. Ầm một tiếng, thân hình anh ấy liền bị chấn bay về phía sau. Tới đây, ở phía xa Sắt Hổ cũng vừa xuất hiện, nhìn Tăng Ngưu, hắn đột nhiên hướng quyền về phía sư tổ của mình nói: "Lão tổ, xin cho vạn bối được đích thân ra tay hạ sát người này để trả mối thù năm đó." Dứt lời, Sắt Hổ không chút chần chừ mà lao về phía Vương Lâm. Đồng thời, trên miệng quát: "Tăng Ngưu, bỏ mạng đi!" Dứt lời, bàn tay mang theo một luồng kình lực khủng bố đẩy thẳng về phía Vương Lâm. Thế vậy, Vương Lâm giật mình nói: "Sắt Hổ, ngươi..." Lời anh ấy vừa dứt, bàn tay mang theo kình lực của Sắt Hổ đã đánh trúng người anh ấy. Khoảnh khắc va chạm, Vương Lâm bị chấn bay ra xa hàng trăm mét. Thế nhưng lúc này, anh ấy lại đột nhiên cảm nhận một đòn vừa rồi là Sắt Hổ truyền linh lực cho mình. Tới đây, Vương Lâm vừa kịp tỉnh táo thì thanh âm Sắt Hổ đã chuyển tới nói: "Tăng huynh, góc đông nam là đường sống." Nghe vậy, không chút chậm trễ, Vương Lâm lập tức cầm theo cấm phiên, quay đầu bỏ chạy. Thấy thế, lão tổ cự ma tộc tức giận. Không thèm để ý tới Sắt Hổ, lão ta cùng tên anh biến kỳ của Tuyết Vực Quốc cũng ngay lập tức đuổi theo Vương Lâm. Thế nhưng, Sắt Hổ cũng ngay lập tức hóa khổng lồ rồi lao về phía hai người kia chặn lại. Đáng tiếc chỉ một chưởng, hắn đã bị lão tổ hất bay về phía sau. Nhìn bóng Vương Lâm đang bay đi, Sắt Hổ lẩm bẩm nói: "Tăng huynh, tại hạ đã cố gắng hết sức." Nói xong, hắn liều quỵ xuống. Còn phía xa, Vương Lâm bị hai lão quái kia truy đuổi hết sức gắt gao. Chỉ nháy mắt sau, Vương Lâm đã bị công kích đánh trúng, thân hình rơi xuống mặt đất. Tới đây, hai lão gia hỏa kia cũng không muốn mất thời gian, nói vài lời. Ngay sau đó, cả hai người đồng thời phóng ra công kích về phía Vương Lâm. Thế nhưng rất may, đúng vào lúc đó từ trên trời cao dị tượng lan tràn, đồng thời xuất hiện một thanh âm gầm lên quát: "Tránh ra!" Dứt lời, trên cao đột nhiên xuất hiện một luồng ánh sáng màu tím giáng xuống, kình phong lan ra khắp nơi này. Sau đó, thân hình của Tôn Thái cũng liền hiện ra. Vừa tới, hắn nhìn Vương Lâm quát: "Tăng Ngưu, người ăn no rồi đi chọc phá đám người này làm gì?" Nghe vậy, hai kẻ phía xa cũng lập tức nhận ra người vừa tới là của Thi Âm Tông. Nhất thời, một cuộc võ mồm giữa hai bên cũng liền diễn ra. Thế nhưng, cái tên lão tổ cự ma tộc thì đã biết về Thiên Nghịch Châu, bởi vậy hắn không muốn buông tha cho Vương Lâm. Và sau một hồi cãi vã, Tôn Thái chẳng nói chẳng rằng đã lao về phía Vương Lâm. Thấy vậy, hai tên kia định ngăn cản đã liền bị Tôn Thái phóng ra kình lực ngăn cản. Sau đó, Tôn Thái đưa tay ra, kình phong cũng liền bao phủ lấy Vương Lâm. Tới đây, lão liền nhấc bổng anh ấy lên trên, miệng cầm gừ quát: "Lần này, lão tử nhất định phải triệt để phong ấn ngươi để khỏi bị ngươi liên lụy nữa." Nói xong, lão nắm chắc cổ Vương Lâm khiến anh ấy không thể giãy giụa. Tuy nhiên, Tôn Thái chỉ đang giả bộ mà thôi. Nhân lúc đám người kia không để ý, lão đã liền mang theo Vương Lâm bỏ chạy. Thế nhưng, cái tên lão tổ cự ma tộc không để yên, rất nhanh, thân hình hắn khẽ động, lấy lão ta làm trung tâm, một bức tường khổng lồ xuất hiện. Sau đó, kình phong như mây đen bão tố liền che kín bầu trời. Khi cánh cửa phía sau lưng hắn mở ra, hắn liền đánh ra một luồng ánh sáng về phía Tôn Thái. Đối diện với nó, Tôn Thái cũng phải mau chóng kết ấn, một luồng khí đen từ trên người tỏa ra mạnh mẽ chống đỡ công kích lao tới. Cứ thế, cuộc chiến giữa hai lão anh biến trung kỳ diễn ra hết sức quyết liệt. Giữa không trung, từng tiếng nổ vang ầm ầm không ngừng bạo phát. Sau khắc đó, đất trời khắp nơi như xuất hiện dị tượng, và cũng để cứu Vương Lâm, Tôn Thái liều mạng, chiếc quan tài dưới chân hắn phóng ra. Từ bên trong đó, một luồng khói đen lóe lên, ngay lập tức, thân ảnh của con rối ở bên trong với hai mắt vàng rực cũng liền hiện ra. Sau đó, Tôn Thái gầm lên quát: "Ma đồng, lấy mạng hắn cho ta!" Lời lão vừa dứt, nó liền lao nhanh về phía lão tổ cự ma tộc công kích. Tới đây, lão tổ cự ma tộc liều mạng, hắn liền thi triển thần thông bao phủ lấy Tôn Thái, rồi trục xuất hắn ra khỏi Chu Tức Tinh. Còn mình, lão ta liền bỏ chạy khỏi tên ma đồng đang truy đuổi phía sau. Bên cạnh, tên tu sĩ Tuyết Vực Quốc sợ ma đồng đuổi theo nên đã sớm chạy mất dép. Tới đây, chỉ còn lại Vương Lâm ở lại, ngay lập tức lê lết thân hình tàn tạ, anh ấy mau chóng rời khỏi nơi này. Nếu như đám người kêu quay lại, anh ấy sẽ gặp nguy hiểm. Thế nhưng, anh ấy bây giờ lại mất hết sức lực, linh lực cũng hoàn toàn tiêu tán, đi được một đoạn đã ngã quỵ xuống mặt đất.
và liệu rằng tiếp theo Phương Lâm có sống sót được không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!